Cuộc đối đầu ác liệt thực sự giữa Nga, Ukraine, đó là lý do tại sao cuộc điện đàm giữa Tổng thống Hoa Kỳ Trung và người đồng cấp Nga Putin vào ngày 19 tháng 5 lại quan trọng đến vậy. Theo CNN, cả Moscow và Kiev đều đang cố gắng chứng minh rằng bên kia là trở ngại thực sự đối với hòa bình. Cả hai bên đều hy vọng sẽ thuyết phục được quan điểm thất thường của Trung theo hướng có lợi cho mình, ít nhất là trong một thời gian. Các quan chức châu Âu cho biết họ sẽ nói chuyện với Trung trước khi nhà lãnh đạo Hoa Kỳ gọi điện cho Tổng thống Nga Putin. Cuộc điện đàm thứ ba giữa Trung và Putin trong năm nay dự kiến sẽ diễn ra trong bối cảnh lo ngại rằng quan điểm của nhà lãnh đạo Nhà Trắng về cuộc xung đột ở Ukraine sẽ bị định hình bởi người cuối cùng mà ông nói chuyện. Tháng trước, sau khi nói chuyện với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại tang lễ của cố giáo hoàng Francis, Trung đã đưa ra một số tuyên bố chỉ trích về Tổng thống Nga, lên án Putin về cuộc tấn công tên lửa của Moscow vào Kiev. Tổng thống Hoa Kỳ cũng bày tỏ sự không chắc chắn về việc liệu Tổng thống Nga có nghiêm túc trong việc chấm dứt xung đột hay không. Các nhà phân tích cho biết, miễn là cuộc gọi kéo dài, Putin vẫn lắng nghe Trung, cho phép nhà lãnh đạo Nga rót vào tai Trung bất cứ điều gì có lợi nhất cho Moscow. Ngoài ra, Trung và Putin dường như chia sẻ niềm tin không lay chuyển rằng chỉ họ mới có thẩm quyền và kỹ năng cá nhân để giải quyết xung đột Moscow-Kiev, trong khi châu Âu và Ukraine cuối cùng sẽ là những bên tuân theo chỉ đạo. Các cuộc đàm phán không mấy ấn tượng giữa Nga và Ukraine tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, tuần trước dường như nhấn mạnh cảm nhận của riêng Trung về tính trung tâm của một thỏa thuận. Điều đó đã khuyến khích Tổng thống thứ 47 của Hoa Kỳ tiếp tục các nỗ lực hòa bình mà ông vừa đe dọa sẽ từ bỏ, bằng cách quyết định nói chuyện trực tiếp với người đồng cấp Nga của mình. Nỗi sợ lớn nhất của Ukraine là hai nhà lãnh đạo sẽ tự đưa ra một kế hoạch hòa bình qua điện thoại. Sau đó ông Trung sẽ cố gắng áp đặt các điều khoản của Nga lên Ukraine bằng cách đe dọa sẽ cắt giảm viện trợ quân sự và kinh tế quan trọng của Hoa Kỳ. Theo kế hoạch, sau cuộc gọi với Tổng thống Nga Putin, ông Trung sẽ nói chuyện với người đồng cấp Ukraine và các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu, EU. Tổng thống Trung có thể sử dụng đòn bẩy với Nga, nếu ông chọn làm như vậy. Với số người chết trong cuộc xung đột với nước láng giềng ngày càng tăng và nền kinh tế đang chịu sức ép, Điện Kremlin chắc chắn không muốn thúc đẩy ông Trung khôi phục hoặc có thể tăng gấp đôi sự ủng hộ của Washington dành cho Kiev. Các nhà quan sát lưu ý rằng vấn đề dai dẳng giữa Nga và Ukraine vẫn là không bên nào sẵn sàng chấp nhận các điều khoản tối thiểu cần thiết để đạt được sự thỏa hiệp làm hài lòng bên kia. Điều đó không có nghĩa là các cuộc đàm phán, dù trực tiếp hay qua điện thoại, đều vô nghĩa. Hơn nữa, ngay cả dưới áp lực của Hoa Kỳ và sau cuộc điện đàm giữa Trung và Putin, cả Moscow và Kiev đều có thể chọn tiếp tục đối đầu.